Xin chào quý vị khán giả. Chắc nếu mà quý vị mà đã vào video này thì chắc chắn là quý vị đã sử dụng một trong những chiếc điện thoại chạy Android 12, 13 đến từ Trung Quốc mà có các ứng dụng của Google bị ám vàng như thế này và không thể tắt được và không thể chuyển màu khác mặc dù là máy đã tắt cái chế độ đọc sách đi như thế này. Và các bạn đã phải đăng lên Facebook tìm những câu trả lời, và những cái câu trả lời mà thường được đem lại là phải đổi hình nền. Tại sao lại mọi người lại có những câu trả lời như thế? Bởi vì từ Android 12, 13 thì Google đã giới thiệu tính năng Material You, là cho phép là một số ứng dụng của Google khi mà nó sử dụng cái API Monet thì màu nền của ứng dụng sẽ tự động chọn màu chủ đạo của hình nền chính, và có thể sẽ có một số tùy chọn tay đổi. Nhưng ở các hãng Trung Quốc thì nó lại không cho phép mình làm điều này, và cái giải pháp duy nhất cho đến thời điểm hiện tại là chỉ có cách là đổi hình nền. Thì ngày hôm nay mình sẽ bày cho các bạn cách mà để thay đổi màu chủ đạo của các ứng dụng này bị ám vàng, màu nền bị ám vàng, thành những cái màu khác mà bạn có thể dễ nhìn trong mắt hơn, giả sử như màu tím, màu xanh hoặc là bất kỳ màu nào bạn thích. Và trước khi bắt đầu thì chúng ta phải có vài điều chuẩn bị. Một điều cần lưu ý, thứ nhất là hướng dẫn này sẽ làm được cho tất cả các dòng máy chạy Android 12, 13 mà không hề hỗ trợ cái tính năng đổi màu Material You. Ví dụ như mình đang chạy Redmi K40s, đang chạy Android 13 ở đây. Và thứ hai là ở trên các cái dòng máy Xiaomi, đầu tiên bạn phải vào cài đặt và vào cái phần thông báo và trung tâm điều khiển. Vào phần thông báo Notification Set và chọn kiểu thông báo là bạn phải chọn kiểu Android để cách này nó hoạt động. Thứ hai là bạn cần phải đã kết nối với một mạng Wi-Fi. Nếu bạn không kết nối với mạng Wi-Fi thì rất tiếc là bạn phải chuẩn bị một chiếc máy tính và một chiếc cáp sạc để có thể làm được điều này. Và thứ ba là bạn phải bật chế độ nhà phát triển lên. Ví dụ ở trên những chiếc máy Xiaomi và các cái hãng Android khác tương tự, bạn sẽ vào đây, vào cái phần thông tin, giới thiệu thông tin máy. Ở MIUI thì nó sẽ bấm tầm 7 đến 8 lần vào phiên bản MIUI. Ở đây mình đã là nhà phát triển rồi cho nên nó đã báo là bạn đã là nhà phát triển. Còn ở một số máy khác thì nó sẽ là bản dựng hệ điều hành hoặc là bản dựng phần mềm gì đấy. Sau khi vào thì nó sẽ ở trên MIUI thì nó sẽ là phần cài đặt bổ sung Additional Setting. Còn ở một số máy khác thì bạn sẽ phải vào cái phần hệ thống. Tiếp theo là vào cái phần tùy chọn nhà phát triển Developer Options, và đảm bảo là bạn đã bật gỡ lỗi USB lên, và bạn cũng đã bật phần gỡ lỗi không dây lên để làm được điều này. Bây giờ mọi thứ đã chuẩn bị xong thì bây giờ sẽ tiếp tục là đến bước cài đặt. Thì ứng dụng này tên là ứng dụng Repainter. Chúng ta mở Play Store, tra cứu ứng dụng Repainter. Và ứng dụng này có an toàn không thì theo mình thấy thì nó khá là an toàn. Mặc dù là ứng dụng này nó là mã nguồn đóng, rất tiếc, nhưng mà cái nhà phát triển đây là K-Dragon, và nếu mà bạn nào mà hay chơi vọc vạch root máy thì sẽ biết K-Dragon này là cái nhà phát triển đầu tiên của một cái module Magic mã nguồn mở là Universal Safety Fix. Và nhiều người đã tin tưởng sử dụng nó và nó cũng rất là an toàn, cho nên là mặc dù nó không phải mã nguồn mở nhưng mà cái nhà phát triển này đã đủ uy tín. Bây giờ chúng ta cài đặt, mở ứng dụng, bắt đầu. Ở đây nó báo là các cái ứng dụng, các cái tính năng thì sẽ bị hạn chế trừ khi có root, nhưng mà mình chỉ cần làm những cái điều rất là cơ bản. Đó là đổi màu vàng, ám vàng thành xanh, đỏ, tím gì đấy. Cho nên là mình sẽ tiếp tục setup. Rồi bây giờ bắt cài đặt. Bây giờ mình sẽ phải cho phép thông báo. Mình phải cho phép thông báo thì điều này mới làm được.
Đây, bật đã cho phép thông báo. Notification, yes, đã bật lên. Bấm vào setup. Đấy, cứ khi nào mà mình làm theo cái bước đó là mình cứ thoát ra và mình cứ bấm làm theo nó nói. Đây nó bảo là wireless debugging. Bật lên. Bây giờ đây, kéo xuống. Start pairing, tap pair device with pairing code. Nghĩa là bây giờ nó đã vào cài đặt gỡ lỗi không dây. Và bây giờ chúng ta phải vào kết nối bằng mã 6 số đây. Pairing code hoặc là mã gì đấy bằng tiếng Việt. Và đây cài đặt đã tìm thành cái mã này và bây giờ mình phải nhập cái code này vào. Nhập mã vào 8555505. Thế trong trường hợp nếu mà điện thoại của bạn hoặc là không có chế độ gỡ lỗi không dây như là những chiếc điện thoại LG, hoặc là bạn không thể có kết nối wifi được, hoặc là hoặc là cái chế độ kết nối bằng gỡ lỗi không dây nó bị lỗi vì một lý do gì đấy, thì bây giờ bạn cần phải làm gì? Thì đầu tiên thì như lúc nãy mình đã nói là bạn cần cần có chiếc máy tính và chiếc cáp sạc gốc. Đấy, và khi mà bạn bấm setup thì giả sử bạn đã cho phép thông báo như này. Và giả sử nó không có cái phần gỡ lỗi không dây, hoặc là bạn đã thử các bước gỡ lỗi không dây ở đây và nó bị lỗi rồi. Nhưng nó lại bị lỗi. Nhưng mà nó lại không cho bạn tiếp tục, nó cứ bắt buộc bạn phải nhảy vào cái phần gỡ lỗi không dây cơ. Thì bây giờ bạn phải làm gì? Thì bây giờ thứ nhất là bạn cần máy tính. Và bạn phải đảm bảo là bạn có cái phần gỡ lỗi ADB đã được cài đặt Android Debug Bridge. Nếu mà bạn chưa nó cài đặt thì bây giờ bạn cần search Google là ADB Installer. Đây, tải cái ADB từ nguồn adbinstaller.com. Và bạn tải ADB Enfact Boot Platform Tool. Và bạn tải nó xuống. Và bạn tải cái file exe này xuống. Đây mình sẽ tải demo luôn cho các bạn. Bắt đầu tải. Và khi bạn tải xuống rồi thì bạn bấm vào đây. Dùng 7 zip hoặc win ra gì đấy. Extract để giải nén ra một cái thư mục riêng. Và đấy, và bạn đã tải được cái trình duyệt ADB. Và tiếp theo là nếu mà bạn đã tải trước đó sẵn nó thì vui quá. Nhưng bây giờ bởi vì bạn chưa tải, bạn gõ vào thanh đấy CMD thì nó sẽ hiện ra một cái thanh để vào Platform Tool để bắt đầu ấy. Tiếp theo là đảm bảo là cái chế độ gỡ lỗi USB, đây là gỡ lỗi bằng dây, cũng đã được bật lên. Này thì tất cả các máy đều có. Bạn cắm vào. Bạn cắm vào máy tính. Mới nhận, bấm vào sử dụng trong truyền file. Và kéo xuống khi mà USB debugging đã is on hoặc là chế độ gỡ lỗi USB đã bật thì bạn có thể tiếp tục làm bước tiếp theo. Thì mình sẽ vào đây. Mình sẽ copy cái dòng lệnh ADB shell này. Copy toàn bộ cái dòng lệnh này. Đấy, chúng ta sẽ copy cái dòng lệnh này. Copy selected text. Và quay lại cửa sổ CMD mà mình đã vừa tải và cài đặt xong. Bây giờ quay trở lại app Repainter như này. Mình copy vào. Đấy, copy cái dòng lệnh vào. Cái dòng lệnh này mình sẽ viết ở dưới phần mô tả. Enter. Đấy, và bấm setup là nó đã nhảy ra luôn. Nó đã cho phép mình chọn màu luôn. Và bạn có thể tiếp tục
Tiếp tục làm theo các bước mình sẽ hướng dẫn tiếp theo sau đây. Rồi, và nó đã ngây được. Và bây giờ nó sẽ cho mình chọn màu. Thì bởi vì nếu bạn ghét màu vàng như thế đấy, bạn có thể vào màu xanh và done. Và thế là nó đã cho phép. Và sau này khi bạn muốn đổi màu khác, đây giả sử mình làm màu xanh đây, thì các cái ứng dụng nó sẽ lập tức chuyển ngay sang màu xanh. Đây nó đã chuyển màu xanh thay vì màu vàng như ban đầu rất là khó chịu. Đấy, nó đã lập tức đổi sang màu xanh. Và đấy là bạn đã hoàn thành cài đặt và đổi xong rồi. Và để đổi một số ứng dụng mà có màu nền cũng dính theo cái màu chủ đề này mà sang cái màu mình đã chọn. Ở đây ví dụ là màu xanh như này, thì điều chúng ta cần làm đấy là khởi động lại điện thoại. Và đây, các cái ứng dụng đã được đổi màu theo ý mình muốn. Đây nó đã đổi thành màu xanh. Tiếp theo là đến phần giải đáp thắc mắc. Một số bạn khi mà vào đây rồi thì có cái phần khi bạn bấm lung tung thì có thể vào phần Gym. Nó sẽ hiện ra cái phần Repainter Pro này. Thì bạn có nên mua không? Và câu trả lời mình nói là không, bạn không nên mua cái Repainter Pro này. Và tại sao mình lại không nên mua cái Repainter Pro này? Bởi vì ở trên các cái máy, bởi vì ở trên đa số máy thì các cái tính năng này nó rất là bị hạn chế, và khi mà máy không root, và để phát huy được các cái tính năng của Repainter này bạn phải root máy. Cho nên là đừng mua, nó rất là phí tiền. Và thế là video đã kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý đón xem.